Xin chào cả nhà. Hôm nay Điệp sẽ hướng dẫn cho cả nhà móc một chiếc nón len cho bé gái có phối nơ kiểu rất là Tây như thế này. Màu này đang rất là thịnh. Trong tất cả các năm màu này đều rất là bán chạy. Trong cái danh sách mà hàng đi sỉ của mình á, thì mình sỉ cái mẫu này rất là nhiều và bán lẻ cũng rất là nhiều. Thì chứng tỏ là cái kiểu này nó rất là cưng, được khách ưa chuộng nhiều, cũng như là cái màu len phối này nhưng rất là hài hòa, dễ phối đồ cho bé. Cho nên hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một chiếc nón kiểu như thế này để các bạn có thể hoàn thiện được chiếc nón này. Thì chúng ta sẽ sử dụng một cuộn len màu chủ đạo của nó là màu trắng kem và một ít len màu nâu để chúng ta đi phần viền chân nón và cái nơ này. Thì khi mà các bạn phối á, thì các bạn sẽ chọn hai tông màu như thế này, một là tông màu nhạt và một là tông màu đậm như thế này. Thì chúng ta sẽ phối lên, nó sẽ nổi chiếc nón ở cái phần này. Còn nếu các bạn mà muốn đi chiếc nón tông màu đậm thì các bạn phải chọn một phần viền và phần nơ màu sẽ nhạt hơn. Ví dụ các bạn chọn màu chủ đạo là màu hồng đi chẳng hạn, thì cái phần viền chân nón và phần nơ các bạn phải chọn màu trắng hoặc là màu trắng kem. Thì lúc đó cái nón của mình nó mới hài hòa, nó mới nổi chiếc nơ lên. Thì cái chiếc nón này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn đó là size 44cm. Thì nó cần vừa đủ một cuộn len miêu bò 50g như thế này. Mã mình đang hướng dẫn cho các bạn đó là mã 01 màu trắng kem, và cuộn len màu nâu này là mã 42. Chỉ cần một ít như thế này là chúng ta đã đủ cái phần viền và phần nơ. Còn các bạn mà dùng size lớn hơn hoặc là chất liệu len khác thì các bạn có thể là sử dụng sợi len nó tương đương như sợi lớn miêu bò này các bạn nha. Nếu mà các bạn làm size từ 6 đến 12 tháng hoặc là size từ 12 đến 18 tháng thì có thể là cuộn màu kem này nó sẽ tốn khoảng 1,5 cuộn len. Rồi thì chúng ta sử dụng kim móc tự do các bạn nha. Mình hướng dẫn cho các bạn hôm nay đó là kim móc 2 đầu cán nhựa. Mình móc đầu lớn 4/0, hoặc là các bạn có thể dùng dòng kim SKC này. Kim này móc rất là êm, nó có cái cán nhựa dẻo nè, móc rất là êm. Đầu kim 3 chấm thôi để mình móc cái sợi này cho nó vừa, để nó lên chiếc nón nó cùng size giống như mình đã móc như thế này. Và mình chuẩn bị thêm cho Liễu một cây kim khâu len, một kéo cắt len. Cái kim khâu len này rất là cần trong cái lúc mà mình để giấu len để làm phần nơ này nè, nên các bạn phải chuẩn bị cho mình một kim khâu len để mình hướng dẫn đầy đủ các bạn nha. Rồi thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn size 44cm. Thì đầu tiên cấu trúc của chiếc nón này nó sẽ có cái phần chóp như thế này. Phần chóp như thế này thì chúng ta sẽ móc toàn bộ đi bằng mũi kép. Chiều dài mũi kép của nó là 1,5cm. Rồi bắt đầu chúng ta ra phần chóp nón đủ độ rộng rồi, chúng ta sẽ đi xuống cái phần thân. Thì phần thân hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn kiểu móc đó là kiểu rẽ quạt, hay còn gọi là kiểu chập đôi 3 chân móc. Đó, mình sẽ đổi kiểu như thế này cho chiếc nón nó có hoa văn, nó sẽ có hình săn ốc như thế này các bạn để ý nè. Đó, cái hình săn ốc nhìn rất là cưng. Và cái mẫu trong 3 năm nay á, nó hay hot cái mẫu là luôn luôn có màu viền chân nón như thế này để nó tạo một điểm nhấn. Một là mình đi màu khác lên, hoặc là cũng có một loại nữa là mình viền chân bằng cách là mình luồn cái sợi ribbon hoặc là sợi ren nó vào trong cái đường này, nó tạo lên một cái điểm nhấn cho chiếc nón. Và khi ra phần vành thì nó sẽ cũng có cái hoa văn đó là mũi sò như thế này, mũi sò, và kết thúc mũi sò mình cũng có một hàng bông như thế này, ta gọi đó là mũi bông dâu. Đó, thì các bạn hình dung chiếc nón như thế này, nó có 1 phần, 2 phần và 3 phần như thế này. Để các bạn hình dung, các bạn có thể theo dõi video này dễ dàng hơn và nhanh hơn nha. Còn chiếc nơ này thì mình hướng dẫn xong chiếc nón, mình sẽ bắt đầu hướng dẫn cho các bạn trang trí chiếc nơ này cụ thể và chi tiết và kích thước như thế nào cho các bạn rõ. Rồi, bây giờ chúng ta bắt đầu vào thực hiện các bạn nha. Đầu tiên các bạn sẽ tạo cho Liễu một vòng tròn ma thuật. Rồi, chúng ta lấy sợi len ra, chúng ta sẽ được một vòng tròn như thế này. Mình sử dụng đầu kim lớn, đầu kim 4.0 để chúng ta móc nha.
chúng ta ngoắt sợi len này vào. Rồi một tay mình sẽ cầm cái vòng tròn ma thuật này, một tay mình sẽ giữ sợi len như thế này, luồn vào, giữ sợi len như thế này để chúng ta bắt đầu thực hiện. Đầu tiên chúng ta sẽ lên 3 mũi móc xích, 2, 3, rồi 3 mũi móc xích. Chúng ta sẽ đi 14 mũi kép vào cái vòng tròn ma thuật này, ngoắt lên, lấy lên, rồi chúng ta qua hết luôn. Đó là ta được một mũi kép đầu tiên. Các bạn nhớ là một cái mũi kép này chiều cao nó phải bằng với 3 mũi móc xích này. Đó, thì lúc đó chiếc nón của mình nó mới tròn. Chúng ta sẽ đi một mũi kép thứ hai, một mũi kép thứ ba. Mình làm chậm cho các bạn theo dõi nha. Ngoắt lên cho 2 sợi, cho qua 2 sợi. Đó là chúng ta đã được 4 mũi kép rồi. Bây giờ mình đi nhanh cả cái vòng tròn này nha. 5, 6. Mình vừa làm mình rút cái sợi lên này vào trong. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 và 14. Rồi chúng ta được 14 mũi kép trong cái vòng tròn ma thuật này. Thì bắt đầu mình siết cái sợi len thừa này lại nè, siết chặt lại. Rồi để cho cái vòng tròn này nó tròn đều thì chúng ta sẽ đi một mũi dời vào ngay đỉnh đầu tiên của chân móc, mũi kép đầu tiên này các bạn. Đó, chúng ta đi một mũi dời, đút kim qua 2 sợi len luôn, ngoắt lên, rồi ta cho qua mũi này luôn. Đó, gọi là ta thực hiện một mũi dời vào ngay cái điểm này luôn. Đó, chúng ta đã được một vòng tròn đầu tiên. Đến hàng thứ hai, công thức móc hàng thứ hai như sau. Chúng ta cũng lên 3 mũi móc xích. Bắt đầu mình thực hiện một chân là 2 mũi kép. Chúng ta cứ thực hiện đều như vậy cho đến hết vòng tròn. Là mũi đầu tiên chúng ta được 14 mũi kép, thì hàng thứ hai chúng ta đến tổng cộng nó sẽ là 28 mũi kép. Rồi bắt đầu chúng ta thực hiện nha. Mũi kép đầu tiên đâm vào chân thứ nhất, nhớ là mình sẽ đi cái sợi len thừa này vào luôn, và đi thêm một mũi kép chung chân đó luôn. Và chúng ta sẽ được công thức là 2 mũi kép chung một chân. Chúng ta sẽ lặp lại các bước tương tự như vậy. Mỗi chân móc chúng ta đi 2 mũi kép. Đó. Mỗi chân móc chúng ta đi đều 2 mũi kép cho đến hết cái vòng tròn thứ hai này. Mình vừa làm mình vừa giấu sợi len này vào trong luôn các bạn. Đây, mỗi chân 2 mũi móc nha. Mỗi chân 2 mũi móc đi đều cho đến cuối vòng này. Chúng ta sẽ gặp nhau ở điểm cuối này. Rồi, đến chân cuối cùng các bạn dừng lại. Mình sẽ hướng dẫn các bạn đi một mũi dời, cũng chân đầu tiên của mũi kép đầu tiên luôn. Chúng ta sẽ đâm vào, lấy lên và thực hiện một mũi dời qua. Đã chúng ta xong vòng thứ hai của chốt nón. Bây giờ công thức đi hàng thứ ba, mình sẽ đi công thức như sau. Chúng ta cũng lên 3 mũi đơn. Rồi bắt đầu chân thứ nhất chúng ta đi một mũi kép, chân thứ hai đi 2 mũi kép, và cứ vậy lặp lại 1 2 1 2 là công thức cứ một mũi kép, 2 mũi kép, một mũi kép, 2 mũi kép. Chúng ta sẽ đi đều cho hết cái vòng tròn nón như thế này. Chúng ta được hàng thứ ba. Mình bắt đầu thực hiện nha. Lên 3 mũi móc xích, rồi đâm chân móc
đầu tiên một mũi kép. Chân móc thứ hai chúng ta sẽ đi 2 mũi kép. Đó là chúng ta được cụm 1 2. Rồi chúng ta thực hiện các bước tương tự như vậy. Cũng chân 1. Rồi bây giờ chân này mình sẽ đi 2 mũi kép. Đó, các bạn lặp lại các bước tương tự như mình hướng dẫn nha. 1 2 1 2. Các bạn đi đều cho đến cuối vòng này. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn đi một mũi dời để kết thúc hàng thứ 3. Rồi, đến trong móc cuối cùng. Trong móc cuối cùng chúng ta cũng thực hiện một mũi dời để kết thúc hàng thứ 3 các bạn nha. Chúng ta cũng đâm một mũi dời vào trong móc mũi kép đầu tiên, kéo lên qua đó, để chúng ta thực hiện một mũi dời. Rồi chúng ta đã hoàn thành xong hàng thứ 3. Bắt đầu công thức cho hàng thứ 4. Mình sẽ lên cũng 3 mũi móc xích luôn. Hàng thứ 4 chúng ta sẽ tịnh tiến một bước so với hàng thứ 3, là chúng ta sẽ đi một mũi kép, một mũi kép, 2 mũi kép. Chúng ta sẽ có cụm là 1 1 2, 1 1 2. Như vậy chúng ta sẽ đi đều hết cái vòng tròn ở hàng thứ 4 này theo công thức là 1 1 2. Rồi bắt đầu chúng ta thực hiện nha. Một mũi kép vào trong móc thứ nhất, một mũi kép vào trong móc thứ hai và 2 mũi kép vào trong móc thứ 3. Chúng ta sẽ lặp lại công thức đó tương tự như vậy cho cụm thứ hai. Một mũi kép, một mũi kép và 2 mũi kép. Đó, các bạn cứ lặp lại đều như vậy cho đến hết cuối hàng. Cho đến hết cuối hàng này chúng ta sẽ gặp nhau nha. Đến trong móc cuối cùng chúng ta cũng đi một mũi dời vào chân mũi kép đầu tiên này nè. Đó, chúng ta cũng đi một mũi dời như thế này để kết thúc hàng. Đó, là chúng ta đã hoàn thành xong hàng thứ 4. Cái chốt nón lúc mà ta móc xong nó sẽ ra, nó có cái độ cong cong như thế này. Lúc mình bẻ lại mặt phải là nó sẽ có cái độ cong cong như thế này là đúng các bạn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thực hiện tiếp tới hàng thứ 5. Chúng ta cũng đi lên 3 mũi móc xích. Rồi công thức ở hàng thứ 5 nó sẽ tịnh tiến hơn hàng thứ 4 một mũi đơn. Đó, các bạn để ý nè. Khi ở hàng thứ 2 á, mũi nào thêm 2 thì hàng thứ 3, thứ 4, thứ 5, thứ 6 và thứ 7 đều thêm 2 ở cái chân móc đó. Nếu các bạn để ý, đó là sẽ tăng tịnh tiến mũi thứ hai lên này. Còn mũi nào 1 là chúng ta vẫn đi 1 1 1. Đó, như vậy là chúng ta khỏi phải đếm, cứ nhìn cái chân nào ở bên dưới mà thêm 2 thì chân ở trên hàng tiếp theo cũng thêm 2. Đó, như vậy đó là công thức mẹo mà chúng ta nhìn cho nó dễ. Rồi hàng thứ 5 chúng ta cũng đi theo công thức là 1 1 1 2, là chúng ta sẽ có cụm là 3 chân móc, một mũi kép đơn và chân móc thứ 4 sẽ là một mũi kép đôi. Đó, chúng ta sẽ có cụm là 1 1 2 1 1 1 2. Đó là cứ vậy chúng ta sẽ đi đều hết cho tất cả các vòng tròn này. Chúng ta bắt đầu thực hiện nha. Chân thứ nhất chúng ta đi một mũi kép. Chân thứ hai chúng ta đi một mũi kép. Chân thứ 3 cũng một mũi kép. Và các bạn để ý chân thứ 4 nè. Chân thứ 4 này tất cả các hàng ở dưới nè, hàng nào cũng đều thêm 2 thì chân thứ 5 này chúng ta cũng thêm 2 vào đúng cái hàng đó luôn. Đó là chúng ta sẽ có cụm là 1 1 1 2. Rồi các bạn thực hiện các bước tương tự như vậy. Chúng ta cũng sẽ bắt đầu làm là 1 1 1 2. Rồi chúng ta sẽ đi đều cho đến hết cái vòng tròn này theo công thức là 1 1 1 2. Đó, các bạn cũng đi đều hết như vậy rồi chúng ta sẽ gặp nhau ở hàng cuối cùng các bạn nha. Chúng ta sẽ gặp nhau ở hàng cuối cùng này. Rồi, chúng ta đã đi hết cái vòng tròn nón ở hàng thứ 5.
Rồi, để kết thúc hàng thứ 5, chúng ta cùng bắt đầu đi một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi kép này, kéo hết len qua. Rồi, như thế này bắt đầu chúng ta lộn cái len lại là mình thấy nó đã có cái được một cái chớp nón như thế này rồi ha. Đó, một cái chớp nón hơi mo mo như thế này rồi. Thì cái công thức này là bắt đầu 5 hàng như thế này là chúng ta sẽ được size 41 cm, là tương ứng cho bé từ 0 đến 3 tháng. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tăng size để cho nó có cái độ rộng của cái nón nó tương ứng với cái độ tuổi của bé mà các bạn cần làm. Như thế này là công thức cho bé từ 1 đến 3 tháng. Rồi mình sẽ hướng dẫn tiếp cho các bạn công thức của chớp nón từ 3 đến 6 tháng. Rồi các bạn để ý nè, cái vòng tròn này, nếu mà các bạn tăng size cho 3 đến 6 tháng thì các bạn bắt đầu thêm vào chân này 2 mũi, và này 2 mũi, và hai đầu này 2 mũi nữa. Tức là chúng ta cái vòng tròn này chúng ta sẽ thêm tổng cộng là 1 2 3 4, 4 điểm này chúng ta sẽ thêm 2 là thành 8. 1 2 3 4 nè, là thành ra tăng thêm size là thành 8 điểm. Thì còn các cái đường còn lại chúng ta sẽ đi mỗi chân một mũi, mỗi chân một mũi thôi. Còn 4 điểm đối xứng này chúng ta sẽ thêm 2. Đó, là nó sẽ ra size 3 đến 6 tháng. Rồi từ size từ 6 đến 9 tháng thì các bạn sẽ tăng size như thế này. Từ 6 đến 9 tháng thì cái vòng tròn này các bạn sẽ bắt đầu tăng size, các bạn sẽ chia ra nó thành 8. Chia ra thành 8. Lúc này là 3 đến 6 tháng là mình chia rồi ha. 1 2 3 4. Thì bây giờ các bạn sẽ chia nó ra 1 2 3 4 5 6 7 8. Đó, các bạn tính công thức, các bạn chia chéo ra như vậy. Làm sao cái vòng tròn nón này các bạn tăng 8 mũi thêm 2 là được. Rồi còn công thức cho từ 9 đến 12 tháng là các bạn sẽ thêm như thế này. Các bạn sẽ thêm như thế này nha. Là các bạn để ý nè. Này là trong móc chúng ta thêm 2. Đó, các bạn để ý nè, nó tịnh tiến thêm 2 nè. Thì công thức chớp nón cho công thức từ 9 đến 12 tháng là chúng ta sẽ đi thêm một hàng thứ 6, là chúng ta sẽ tịnh tiến đều giống như hàng thứ 5 này, là chúng ta sẽ có cụm là 1 và 2. 4 chân 1 và 1 chân 2. 1 chân 2 ở cái điểm thêm này là chúng ta sẽ cũng thêm 2 ở chỗ này, là chúng ta sẽ được công thức của chớp nón 9 đến 12 tháng là vòng tròn nón là 46 cm. Đó là chúng ta sẽ đi là 1 2. Đó, 4 cụm 1 và 1 cụm 2. Đó, chúng ta sẽ đi đều, tăng tịnh tiến đều như vậy cho đến hết vòng tròn nón, là chúng ta sẽ đều hàng thứ 6 tới hàng thứ 7. Bắt đầu cái độ rộng của chớp nón nó đã được rồi, là chúng ta sẽ bắt đầu xuống thân. Còn khi các bạn mà chia size lớn hơn thì các bạn sẽ tịnh tiến tiếp ở hàng thứ 7, nó cũng như vậy. Còn các bạn mà muốn chia size cụ thể như thế nào cho tương ứng với số tháng và số ký của bé thì các bạn có thể để lại comment bên dưới cái video này. Mình sẽ hướng dẫn cụ thể cho các bạn tăng size đúng như số tuổi, vòng đầu nón và kích cỡ của bé để các bạn làm cho nó chuẩn size nha. Còn này là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chi tiết 4 size như vậy để các bạn thực hiện được cho các bé từ sơ sinh cho đến 1 tuổi. Rồi, là chớp nón này là chớp cho bé từ 0 đến 3 tháng là chớp nón 41 cm. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn từ cái chớp này nó sẽ ra công thức cho bé từ 3 đến 6 tháng là sẽ đạt vòng tròn nón là 43 cho đến 44 cm, là tùy vào cái tay móc của các bạn nha. Nếu mà cái chân móc của các bạn là chiều cao nó khoảng 1,5 cm như mình vậy thì nó sẽ đạt cái công thức cm như mình vừa hướng dẫn. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu đi lên hàng thứ 6. Mình đang hướng dẫn cho các bạn công thức của size 3 đến 6 tháng là tầm 43 đến 44 cm ha. Rồi chúng ta sẽ đi một mũi kép vào trong móc đầu tiên và đi thêm một mũi kép vào trong móc đầu tiên nữa. Như lúc nãy mình đã hướng dẫn đó, là chúng ta sẽ thêm 2 vào 4 cụm này, nó sẽ đối xứng như vậy. Đó, là chúng ta sẽ thêm 4 cụm đó là được. Bây giờ mỗi chân chúng ta đi đều một mũi kép thôi.
rồi đến cái cụm chính giữa nón chúng ta mới bắt đầu thêm 2. Đó là cái mẹo mà mình hướng dẫn các bạn làm mà nhanh nhất có thể, để khỏi phải ngồi phải đếm số mũi thì nó lâu. Để chúng ta sẽ chỉ cần bóp cái nón lại, nó bẹp lại, rồi chúng ta chia đều thành làm 4 là được rồi. Đó, làm sao cho cái công thức mình chia sao mà cho nó cân, nó đều cái nón là được. Đó, rồi. Đó. Mình đi thêm 3 mũi nữa là chúng ta sẽ bắt đầu thêm 2. Đây, tới lúc này chúng ta đã đi được 1/4 nón ha. 1/4 nón rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu thực hiện 1 mũi thêm 2. 1 mũi thêm 2 vào chỗ này. Rồi, chúng ta sẽ đi đều mỗi chân 1 mũi cho đến điểm này, chúng ta cũng thêm 2 nữa. Điểm này chúng ta cũng thêm 2 1 mũi, và điểm gần cuối này chúng ta cũng thêm 2 1 mũi nữa. Đó là cho nó đều cái nón của mình. Chúng ta sẽ thêm 2 ở 4 công thức này. Rồi, các bạn thêm 2 ở chân đầu này, thêm 2 ở chân giữa này, rồi tới khoảng giữa nón này rồi nè. Đó, các bạn để ý nè, tới khoảng giữa nón này, chúng ta sẽ thêm 1 mũi 2 nữa. Đó là chúng ta đã được 3 cụm 2 rồi, 1 cụm nè, 2 cụm nè, 3 cụm nè. Rồi, chúng ta sẽ đi từ đây đến đây, chúng ta thêm 1 cụm 2 nữa là chúng ta sẽ đi đều được cái vòng tròn nón. Rồi, bây giờ chúng ta đi mỗi chân 1 mũi thôi. Mỗi chân 1 mũi thôi. Các bạn đi nhanh luôn nha. Mỗi chân 1 mũi đến khoảng 3/4 chiếc nón là chúng ta sẽ thêm 2 mũi vào một chân nữa là chúng ta đã thêm được đều chiếc nón rồi. Cái sợi len của mình nó hay bị tưa quá. Rồi, các bạn tới 3/4 chiếc nón chưa? Rồi, tới lúc này là chúng ta đã đi được 3/4 chiếc nón rồi. Là chúng ta sẽ đi một cụm 2 vào trong móc này. Một cụm 2 này xong là chúng ta sẽ đi đều mỗi chân 1 mũi cho đến cuối cùng này là các bạn sẽ hoàn thành xong cái vòng thứ 6 tăng size cho công thức size nón 3 đến 6 tháng đó. Các bạn thêm 2 giày nha. Rồi, từ chỗ này đến chỗ này các bạn là đi mỗi chân 1 mũi đều cho mình hết, không thêm nữa. Lúc này là chúng ta đã thêm đủ mỗi chân 1 mũi ở 4 hàng rồi, cho nên chúng ta sẽ không thêm nữa. Đi hết cái vòng này cho đến cuối, mỗi chân 1 mũi kép đều như vậy luôn. Mình thực hiện nhanh luôn nha các bạn. Rồi, chúng ta đã xong vòng rồi. Bắt đầu nhớ là chân cuối cùng này chúng ta không thêm 2 nữa nha, tại vì chúng ta đã thêm ở cái phần đầu này rồi. Đó, là chúng ta đã thêm đủ rồi. 1 2 3 4 đó, chúng ta đã thêm đủ 4 điểm này rồi. Thì cái điểm cuối cùng này chúng ta sẽ không thêm nữa, mà sẽ đi một mũi dời vào chân móc đầu tiên của cái mũi kép này. Đây, chúng ta cũng đi một mũi dời qua để kết thúc vòng. Rồi, lúc này là chúng ta đã được một cái chúp nón cho bé size từ 3 đến 6 tháng. Đây, chúp nón này cho bé cân nặng cỡ tầm 6 đến 8 kg là được các bạn nha.
khi các bạn móc xong á, thì nó sẽ có cái độ bo bo của cái chiếc nón này, là chúng ta đã móc thành công cái phần chốt nón này. Rồi từ đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn ra phần thân của chiếc nón. Rồi bây giờ bắt đầu mình ra phần thân nha. Phần thân mình sẽ chuyển mũi móc chứ không còn là đi một mũi kép, mũi chân, một mũi nữa. Chúng ta sẽ thực hiện theo công thức là mũi rẽ quạt, mà mũi rẽ quạt 3. Rồi mình sẽ bắt đầu thực hiện nha. Đầu tiên chúng ta cũng đi 3 mũi móc xích. Mũi móc xích này chúng ta cũng đi tương tự như 3 mũi móc xích từ trên này xuống luôn. Rồi các bạn sẽ đâm lấy lên, thực hiện một mũi kép, đâm vào ngay trong móc đầu tiên đó luôn, một mũi kép, và đi một mũi kép thứ hai vào trong móc đầu tiên đó luôn. Đó là chúng ta tính luôn cái 3 cái mũi móc xích này là chúng ta đã tính ra được một mũi kép. Rồi chúng ta thêm 2 mũi kép này nữa là chúng ta được cụm 3 mũi kép chung chân. Đó, các bạn để ý nha, chúng ta được cụm 3 mũi kép chung chân đầu tiên. Chúng ta sẽ cách ra 2 chân, cách ra chân đầu 1, 2. Chúng ta sẽ đâm một mũi kép vào trong móc thứ 3. Đây, vào trong móc thứ 3. Một mũi kép. Một mũi kép nữa vào trong móc đó luôn, và một mũi kép nữa vào trong móc đó luôn. Rồi các bạn sẽ hình dung là chúng ta sẽ đi rẽ quạt 3. Đó là một cụm nó sẽ có 3 mũi kép chung một chân, và các cụm nó sẽ cách với nhau là 2 chân móc. Đó, 2 chân móc mình chừa ra như thế này, mình không móc nè. Đó là chúng ta sẽ đi được 2 cụm rồi. Chúng ta sẽ thực hiện tương tự như vậy nữa nha. Cũng cách ra một chân móc, 2 chân móc. Trong móc thứ 3 chúng ta cũng đâm vào. Đó, 3 mũi kép chung một chân. 3 mũi kép chung một chân. Đó, ta sẽ có cụm rẽ quạt 3. Tương tự như vậy, các bạn sẽ thực hiện cho đến hết cái vòng tròn nón luôn, theo công thức như vậy các bạn nha. Đó, bạn cũng thực hiện đều mỗi cụm một hoa văn như thế này là 3 chân móc vào chung một điểm như thế này, và mỗi cụm hoa rẽ quạt như thế này sẽ cách nhau 2 chân móc. Rồi chúng ta thực hiện lặp lại cho đến cuối cùng như thế này, cuối cùng điểm như này, rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau nha. Các bạn móc đến hàng cuối cùng á, nó sẽ dư ra 4 chân móc như thế này. Thì thay vì nó là 5 chân móc thì chúng ta sẽ được một cụm nữa, nhưng mà nơi này là 4 chân móc, là nó sẽ thêm một cụm nữa, nó sẽ bị dư, mà bỏ một cụm thì nó sẽ bị thiếu, là cái nón của chúng ta nó sẽ bị đùng lại. Đó, cho nên là mình vận thêm một chân móc nữa. Đó, vận thêm một chân móc nữa vào đây được. Đó, thêm một chân móc ở hàng cuối cùng nữa, một cụm cuối cùng luôn. Đó, thay vì chỗ này nó sẽ cách ra 2 chân thì bây giờ nó chỉ còn có một chân thôi, thì chúng ta vẫn thêm một cụm vào này được, thà nó dư chứ nó không để thiếu thì cái nón của mình nó sẽ bị đùng lại. Còn dư này đó thì nó vẫn đều cái chóp nón, nó không có bị đùng nón, cũng nó không bị căng cái nón quá. Đấy, chúng ta thêm vào thì nó vẫn tròn đều cái nón. Đó, rồi là chúng ta đã đi xong cụm rẽ quạt đầu tiên. Chúng ta bắt đầu đi tới hàng tiếp theo. Hàng tiếp theo thì chúng ta cũng sẽ lên 3 mũi móc xích. Rồi tới cái hàng này thì chúng ta sẽ không cần đếm mũi, chia mũi nữa, mà chúng ta sẽ đâm trực tiếp thẳng vào từng chân móc như thế này luôn. Đó, từng chân móc như thế này. Bắt đầu cụm rẽ quạt đầu tiên mình sẽ lấy lên, đi một mũi kép vào ngay chân móc nó luôn, nhưng mà không phải chân móc ở trên mà chân móc ngoắt xuống dưới này luôn các bạn nha, xuống dưới cái lỗ đó luôn đấy. Đó, đấy, xuống dưới cái lỗ rộng này luôn nè, chứ không phải ra trên, nằm trên chân móc này nữa. Chúng ta sẽ đi một mũi kép thứ hai. Đó, đó là chúng ta được cụm đầu tiên. Cụm đầu tiên chúng ta là 2 mũi kép và thêm 3 mũi móc xích này là nó tạo thành một mũi kép nữa là thành 3. Rồi chúng ta cũng
lấy lên, đi vào từng chân này. Đó, giờ chúng ta có cái chân bự rồi, là chỉ việc móc 3 mũi kép vào mỗi chân như thế này là được. Đó, ngoắt lên xuống dưới luôn các bạn. Đó, các bạn thấy dễ nè. Đó là cụm thứ hai. Cụm thứ ba chúng ta cũng đi 3 mũi kép vào chung một chân này luôn. Đó, mỗi cụm nó có một cái rãnh thiệt là lớn như thế này, chúng ta chỉ việc ngoắt lên vào mỗi cái rãnh này thôi là được. Các bạn để ý thấy nó có cái chích dắt rồi ha. Đó, cái hàng nó sẽ tăng từ từ. Móc mũi rễ quạt á, sau này nhìn cái nón nó thẳng xuống, nhìn nó có mũi zig zag, nhìn rất là đáng yêu. Rồi, chúng ta sẽ thực hiện đều mỗi cụm 3 mũi kép. Chúng ta sẽ thực hiện đều như vậy. Đó, cứ mỗi hàng như này đó, và chúng ta sẽ thêm một cụm. Các bạn đi thực hiện cho đến hết cái vòng này. Đó, chúng ta va bên cụm này, mình sẽ gặp nhau ở điểm cuối này luôn nha. Rồi, chúng ta còn một cụm nữa là đến hàng cuối cùng. Đến cụm này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn kết thúc hàng nha. Chúng ta cũng đi một mũi dời vào chân móc mũi kép đầu tiên này nè. Đó, một mũi dời kéo hết lên qua. Đó, là chúng ta được một cái chớp nón nó tròn như thế này. Rồi. Đó, các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự như hàng này cho đến hết cái thân nón. Cái thân nón của size 44cm như mình đã hướng dẫn như thế này, thì các bạn sẽ ra thêm cho mình 3 hàng rễ quạt nữa. Đó, tức là đây là hàng thứ nhất, hàng thứ hai, thì chúng ta sẽ đi thêm tiếp tục 3 hàng rễ quạt tương tự như hàng này nữa, là chúng ta sẽ kết thúc cái phần vành. Mình sẽ hướng dẫn tiếp tục các bạn nối lên cái phần viền nâu. Rồi, chúng ta ra 3 hàng mũi rễ quạt nữa thì chúng ta gặp nhau ở cái phần vành phía dưới các bạn nha. Rồi, chúng ta đã thực hiện xong cái phần chớp nón, thì các bạn đi cho mình là 5 đường sò như thế này. 5 đường sò, 1 đường, 2 đường, 3 đường, 4 đường, 5 đường. Còn nếu mà các bạn làm size lớn khoảng tầm 46 hoặc là 48 cm thì chúng ta có thể đi thêm một đường sò nữa. Đi thêm một đường sò nữa cho cái thân nón của mình nó dài ra chút xíu. Rồi bắt đầu mình mới thêm cái đường chân nâu vào. Còn mình đang móc đây là size 44 thì chớp nón nó cỡ như này là bắt đầu mình thêm đường nâu là được rồi. Đó, ở đây trên đường chớp này là tổng là 2, 4, 6. Bắt đầu xuống đường thân này là 5 đường sò nữa là 11. Thì bây giờ mình thêm, bắt đầu mình thêm đường chân nâu vào nữa là 12. Chớp nón của mình tổng là khoảng 12 đường, đã đủ chiều dài. Bây giờ các bạn thêm cái sợi màu nâu này vào, chúng ta ngoắt lên và cái sợi màu trắng này, rồi rút chặt cái sợi màu trắng này lại, rút chặt thật chặt vào. Rồi chúng ta giữ sợi màu trắng này, đừng có cắt nha, để chúng ta lát chúng ta nối lên, chúng ta đi ra phần vành. Bây giờ chúng ta bắt đầu thực hiện làm trên sợi màu nâu, rút chặt lại, rồi bắt đầu chúng ta đi 3 mũi móc xích. Đó, chiều cao của mũi móc xích cũng bằng như chiều cao lúc mình làm ở trên phần chóp này luôn. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ lấy lên ngoắt một mũi kép, ngoắt một mũi kép nữa. Chúng ta sẽ giấu cái sợi len nâu này vào dưới chân đường viền này luôn. Đấy, chúng ta sẽ đi đều mỗi chân một mũi kép, mỗi chân một mũi kép, không thêm. Chúng ta sẽ đi đều như vậy cho đến hết phần vành, phần thân này không thêm. Các bạn nhớ là đừng có cắt cái sợi len nâu này sớm nha. Chúng ta cứ kẹp nó vào, đi xuống dưới chân này để cho cái phần len nối của mình nó chắc, nó không bị tù. Đó. Đó, chúng ta đi hết luôn như thế này, đừng có cắt len.
Rồi các bạn sẽ thực hiện mỗi chân một mũi kép cho đến hết vòng tròn của cái nón, và chúng ta sẽ gặp nhau ở điểm cuối này các bạn nha. Khi chúng ta đến cái phần cuối cùng này thì chúng ta sẽ đi một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi kép này, thì một mũi dời để kết thúc hàng này. Rồi đó là chúng ta đã được một đường viền nâu, mỗi chân một mũi như thế này. Bắt đầu chúng ta sẽ nối cái phần sợi len trắng này lên. Sợi len trắng lúc nãy chúng ta còn để chừa này, chúng ta sẽ nối nó lên, ngoắt sợi len vào, rút cái sợi len nâu cho thật là chặt vào. Mình rút càng chặt đó thì mình sẽ không đỡ lộ cái điểm nối, chứ mình rút lỏng quá là nó sẽ lộ cái điểm nối len của mình. Rồi đó, cái phần này là kết thúc cái phần thân nón rồi. Bây giờ mình sẽ đi một đường mũi đơn hết cái phần thân nón này để chúng ta sẽ ra được cái phần vành. Mỗi lần mình làm tới cái phần thân á, lúc nào mình cũng đi một cái đường mũi đơn này để ra cái phần vành cho cái nón nó được chắc chắn, nó không có bị xủ. Cho nên là cái phần viền mũi đơn này các bạn phải đi cho thật là chắc. Rồi siết cái sợi nâu vào, chặt vào. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ thực hiện đi mũi đơn. Đầu tiên lên cho mình một mũi móc xích. Cái mũi đơn nó sẽ tương ứng với một móc xích, chiều cao của nó là như vậy các bạn nha. Rồi chúng ta sẽ đâm mũi đơn vào trong móc đầu tiên, kẹp cái sợi len nâu này vào luôn. Từ từ mình hãy cắt sợi len nâu này vội nha, chúng làm một khúc rồi mình mới cắt. Rồi lấy len và qua luôn hai sợi là chúng ta sẽ được một mũi đơn đầu tiên. Rồi đâm kim, lấy len và qua luôn hai sợi là mũi đơn thứ hai. Chúng ta đi đều mỗi chân một mũi đơn như vậy. Đó, đi đều mỗi chân một mũi đơn như thế này. Và đi mũi đơn này là chặt tay các bạn nha. Chặt tay để mình làm ra cái phần vành cho nó chắc, cái vành nó xòe, nó đẹp, nó không có bị cong. Rồi đó, các bạn có thực hiện mỗi chân một mũi đơn. Rồi tới khúc này đó, các bạn khoảng làm từ 5 đến 10 mũi thì các bạn kẹp cái sợi len nâu này chặt vào, mình rút cho thiệt chặt. Bây giờ mình bắt đầu mình cắt cái sợi nâu này đi nè. Tại vì lúc này là cái sợi nâu này mình không còn sử dụng nữa, cho nên mình cắt đây, cắt sát vào đây luôn. Đó. Đó. Các bạn cắt sát vào luôn là chúng ta bỏ sợi nâu ra. Mình chỉ còn làm sợi trắng thôi. Rồi, các bạn thực hiện đều cho mình mỗi chân một mũi đơn. Chúng ta đi đều cho hết cái phần thân nón này. Chúng ta sẽ gặp nhau ở điểm cuối này luôn các bạn. Chúng ta sắp đến cái phần cuối cùng của đường phần vành này. Đây. Rồi, kết thúc cái phần đường cuối cùng này, chúng ta cũng đi một mũi dời vào trong móc đầu tiên này. Rồi, chúng ta sẽ đâm kim vào, lấy lên và đi qua hết. Rồi, đó là chúng ta đi một mũi dời. Xong cái phần thân nón nha. Bắt đầu chúng ta ra phần vành. Rồi, công thức của phần vành như sau. Chúng ta cũng lên 3 mũi móc xích. Bắt đầu chúng ta lấy lên, đi một mũi kép vào trong móc đầu tiên, một mũi kép vào trong móc thứ hai và 2 mũi kép chung chân vào trong móc thứ ba. Đó, tức là công thức của phần vành mình ra như sau. Một cụm là 1 1 2. Chúng ta sẽ đi tiếp theo như vậy là 1 1 2 1 1 2 cho đến hết cái phần vành này luôn, theo chung một công thức như thế này. Mình lặp lại nha. Chân thứ nhất một mũi kép, chân thứ hai cũng một mũi kép luôn, chân thứ ba là 2 mũi kép, 2 mũi kép. Đó là chúng ta sẽ được cụm là 1 1 2 1 1 2. Chúng ta sẽ thực hiện tương tự như vậy cho đến hết phần vành này luôn. Chúng ta sẽ gặp nhau ở điểm cuối này luôn các bạn nha. Và nhớ là cái công thức mình móc chiều cao của cái mũi này là 1.5 cm. Thì nếu mà các bạn móc ngắn tay hơn hoặc là dài tay hơn thì các bạn có thể điều chỉnh cái phần vành này chút xíu. Lát nữa mình sẽ hướng dẫn cái phần mà điều chỉnh cho nó ra rộng hay chặt như thế nào. Bây giờ các bạn cứ thực hiện hết cái phần vành này cho mình
hết cái vòng tròn này để gặp nhau ở điểm cuối này rồi thì chúng ta sẽ hướng dẫn tiếp nha. Rồi, các bạn làm đến cái phần cuối này thì nó sẽ còn dư là 2 mũi. Dư là 2 mũi, bình thường là nó sẽ dư 3 mũi, tới mình thêm được một cụm là 112. Còn cái phần này thì nó dư là 2 mũi thì chúng ta sẽ đi 1 chân 1 và 1 chân 2. Đó, là tùy các bạn, tùy cái nón của các bạn mà các bạn có thể điều chỉnh. Có thể thêm một mũi, dư một mũi cũng được, chứ cái phần vành của mình nó xòe ra cũng được. Rồi, bắt đầu chúng ta cũng đi một mũi dời vào chân móc đầu tiên của mũi kép này. Đâm kim, lấy len và trượt qua hết luôn. Đó là chúng ta được đường đầu tiên của phần vành. Thì bây giờ mình hướng dẫn cho các bạn cách tăng size của phần vành nha. Với công thức của nón size 44 cm cho bé là 0 đến 3 tháng và 3 đến 6 tháng thì chúng ta dùng một công thức phần vành là như thế này. Là đường đầu tiên chúng ta sẽ đi công thức là một cụm là 112. Bắt đầu tới đường thứ hai là chúng ta sẽ ra phần rẽ quạt là chúng ta sẽ gần hoàn thiện xong cái phần vành. Thì phần vành của nó chiều bề rộng của phần vành nó chỉ khoảng tầm 3 cm là được cho các bé nhỏ. Còn các bé mà tầm độ từ 9 tháng cho đến 1 tuổi hoặc là từ 1 tuổi cho đến 2 tuổi thì các bạn sẽ thêm một đường mũi kép ở hàng tiếp tục như thế này. Đó, các bạn đi một đường mũi kép tương tự như đường nâu này nè, chúng ta sẽ đi một đường trắng của hàng kế tiếp này, tức là chúng ta đi mỗi chân một mũi kép, mỗi chân một mũi kép đều như thế này để chúng ta sẽ tăng cái độ rộng của phần vành lên là khoảng tầm 4 chấm đến 4.5 cm. Đó là cho các bé tầm 9 tháng đến 1 tuổi hoặc là 1 tuổi đến 2 tuổi. Thì tùy cái tay móc của các bạn và tùy cái độ tuổi cho nên các bạn có thể điều chỉnh cái phần vành cho nó rộng ra. Cái hàng đầu tiên này là chúng ta đã tăng size cho cái phần vành nó xòe ra rồi, cho nên là hàng thứ 2 hoặc thứ 3 nếu các bạn tăng size thì các bạn chỉ ra mỗi chân một mũi kép thôi, các bạn không có thêm nữa. Còn với cái công thức cho size nón 44 cm cho bé từ 3 đến 6 tháng như thế này thì mình sẽ hướng dẫn hết hàng này thôi, rồi tới hàng này chúng ta sẽ ra công thức của mũi rẽ quạt. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu tiếp tục hàng thứ 2 của phần vành nha. Đầu tiên đi cho mình 3 mũi móc xích. Rồi chúng ta sẽ thực hiện các cụm rẽ quạt. Đầu tiên chúng ta lấy len, đi một mũi kép. Đó, đi một mũi kép là chúng ta tính 3 mũi móc xích này là một mũi kép và một mũi kép này là 2 mũi kép, là chúng ta sẽ được 2 mũi chung chân như thế này. Rồi là các bạn sẽ đi cho mình một mũi đơn, một mũi đơn. Rồi là chúng ta sẽ lấy len, đâm kim vào cái chân móc đó luôn. Chúng ta đi thêm 2 mũi kép vào chung một chân đó luôn, 2 mũi kép vào chung một chân đó luôn. Rồi cái cụm rẽ quạt này nó sẽ có công thức như sau. Đó là 2 mũi kép cách chính giữa một mũi đơn và ta đi tới 2 mũi kép nữa. Một cụm rẽ quạt của nó sẽ có 4 mũi kép chung một chân và cách nhau ở chính giữa một mũi đơn. Rồi bây giờ bắt đầu mình thực hiện các bước tương tự như mình vừa hướng dẫn nha. Ở đây là nó có 4 mũi kép và nó còn cách nhau ở cái chân giữa này nữa, cho nên là tương đương 4 mũi kép này nó sẽ đi ra 4 chân như thế này. Thì chúng ta sẽ trừ hao nè, bỏ đi nè, 1 2 3 4, chúng ta sẽ bỏ 4 chân. Các bạn để ý nha, chúng ta sẽ bỏ 1 2 3 4, chúng ta sẽ bỏ 4 chân và đâm tiếp vào chân thứ 5 một cụm rẽ quạt nữa. Chúng ta sẽ lấy len, đi tiếp cụm thứ 2 rẽ quạt luôn là chân móc thứ 5 này các bạn. Đó, mũi móc kép này, mũi móc kép vào chân móc thứ 2 đầu tiên đó luôn. Rồi 2 mũi kép chung một chân, chúng ta sẽ cách nhau bằng một mũi đơn.
rồi chúng ta sẽ đi 2 mũi kép vào chung một chân đó luôn. 2 mũi kép vào chung một chân. Đó, ra các bạn để ý mình có 2 cụm rễ vạt rồi ha. Mỗi cụm rễ vạt là sẽ có 4 mũi kép vào chung một chân, và cách nhau mỗi mũi kép ở chính giữa này là một mũi đơn, và 2 cụm rễ vạt này cách nhau 4 chân móc. Mình bỏ ra 4 chân, 1 2 3 4, mình sẽ đâm vào cụm chân thứ 5. Rồi chúng ta sẽ thực hiện các bước tương tự như vậy ha. Mình bỏ đếm nè, 1 2 3 4, đâm vào chân móc thứ 5. Chúng ta sẽ đi tương tự một cụm rễ quạt như vậy nữa. Đó, các bạn cứ đi tương tự như vậy cho mình các cụm rễ quạt cho đến hết cái phần vành nón luôn nha. Rồi chúng ta sẽ gặp nhau ở điểm cuối. Rồi, nếu các bạn đang thực hiện cùng công thức với cái nón như mình đang móc á, thì ở chân cuối chúng ta sẽ thiếu đi một mũi. Bình thường là nó sẽ có là 10 mũi nè, 2, 4, 6, 8. Bình thường nó sẽ có 10 mũi để chúng ta chia đôi phần rễ quạt. Nhưng bây giờ ở đây nó chỉ còn có 8 mũi thôi, thì chúng ta sẽ chia đôi ra thêm một cụm rễ quạt nữa. Thì chúng ta sẽ đâm vào chân móc thứ 4 để nó chia đôi ra cái cụm này thành 2 cái rễ quạt nữa. Khi mà các bạn móc ở các công thức khác á, thì cái phần cuối này nó sẽ còn khoảng tầm 8 đến 10 mũi thì các bạn chia đôi ra được. Đó, còn khoảng mà tầm 12 13 mũi trở lên thì các bạn phải chia 3. Đó, các bạn có thể linh động cái phần cuối này để mình chia cái phần rễ quạt này ra cho nó đều cái phần nón. Rồi, mình đâm vào chân thứ 4 ha. Thay vì mình đâm vào chân thứ 5 thì bây giờ mình đâm vào chân thứ 4 để nó chia cái cụm rễ quạt này ra làm đôi nữa là được. Rồi còn dư lại là 4 chân móc nè, chúng ta sẽ đi một mũi dời vào đây nữa là đủ chia đều các cụm rễ quạt rồi nha. Rồi chúng ta sẽ đi một mũi dời vào chân móc đầu tiên của mũi kép đây nè, lấy len đưa hết sợi len qua luôn. Rồi là chúng ta sẽ được xong công thức của phần rễ quạt. Các bạn sẽ để ý thấy cái phần vành nó sẽ có độ chúi xuống tự nhiên, như thế này, nó không có cái độ lượng bèo, tại vì công thức của nón này là công thức nón vành xuôi. Rồi bây giờ bắt đầu chúng ta sẽ đi một phần viền bông dâu ở hàng ngoài cùng của chiếc nón để cho nó điểm chiếc nón cho nó xòe ra cho nó đẹp. Bây giờ bắt đầu chúng ta cùng thực hiện nha. Đầu tiên lên cho mình một mũi đơn. Rồi chúng ta sẽ đi, đầu tiên chúng ta lên cho mình một mũi móc xích chứ, một mũi móc xích. Rồi chúng ta sẽ đi một mũi đơn vào trong móc đầu tiên này, một mũi đơn. Rồi vậy ha. Rồi các cái cụm đang xòe rễ quạt như thế này, lúc nãy mình chừa mỗi trong một mũi đơn như thế này á, thì bây giờ các cụm này mình sẽ bắt đầu thực hiện một mũi bông dâu để cho chiếc nón mình nó có cái điểm nhấn nó xòe ra theo cánh hoa đó các bạn. Rồi sau một mũi đơn chúng ta sẽ đâm một mũi đơn vào ngay cái chân này, một mũi đơn, rồi xong là 2 mũi đơn. Chúng ta sẽ bắt đầu đi 3 mũi móc xích. 3 mũi móc xích này để chúng ta tạo thành cái hình bông dâu ngay cái cánh rễ quạt này đó các bạn. 3 mũi móc xích nha. Rồi chúng ta sẽ đâm xuống ngay cái chân móc đó luôn, một mũi đơn tiếp. Đấy, kéo lại là chúng ta sẽ được một cánh hoa bông dâu ở cái phần rễ quạt này. Các bạn để ý nha, cái cánh bông dâu này nó sẽ có 2 mũi đơn ở hai bên, và cách 2 mũi đơn này nó sẽ có 3 mũi móc xích. 3 mũi móc xích này để nó tạo thành một cánh hoa. Rồi chúng ta sẽ làm lại tương tự như vậy. Các cái mũi còn lại chúng ta đều đi mỗi chân một mũi đơn hết. Chỉ có mỗi cái phần đầu của rễ quạt này chúng ta sẽ thực hiện một mũi bông dâu. Rồi chúng ta cùng tiếp tục thực hiện nha.
Rồi các cái chân móc còn lại chúng ta sẽ đi đều mỗi chân một mũi đơn, đến khi nào mà tới cái phần rễ quạt này chúng ta sẽ đi một mũi bông dâu. Rồi mình hướng dẫn lại tiếp một mũi bông dâu thứ hai nha. Đầu tiên chúng ta sẽ cũng đi vào một mũi đơn ở cái chân này, một mũi đơn. Rồi ta sẽ đi 3 mũi móc xích nè. Rồi ta sẽ đi một mũi đơn xuống ngay cái chân móc đó luôn, xuống ngay chân móc đó luôn, móc lên lại. Rồi chúng ta sẽ đi tiếp tục các chân còn lại một mũi đơn tiếp. Đó, một mũi đơn tiếp. Rồi qua mũi bông dâu thứ ba này mình thực hiện thêm cho các bạn để ý nha. Đâm kim vào chân móc, lấy lên, chúng ta qua là đã được một mũi đơn. Rồi đi qua 3 mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đó luôn để chúng ta thực hiện một mũi đơn nữa. Đó, rồi các chân móc còn lại chúng ta chỉ đi một mũi đơn thôi. Rồi chúng ta đã được các cái cụm bông dâu. Đó, các bạn để ý này, chúng ta được mỗi một cánh rễ quạt này, mỗi một cánh rễ quạt này chúng ta sẽ có một mũi bông dâu, một mũi bông dâu đều như thế này. Đó, các bạn đi hết cái vành nón cho mình theo công thức này luôn nha. Đó, cứ mỗi mũi như này là chúng ta sẽ thực hiện một cái mũi bông dâu như thế này, đi đều cho hết cái phần vành này, cuối cùng là chúng ta gặp nhau ở điểm này. Rồi các bạn đã đến cụm cuối cùng, mũi bông dâu cuối cùng, thì chúng ta cũng thực hiện một mũi dời để kết thúc cái phần vành này. Một mũi dời này mình sẽ đâm vào chân móc đầu tiên của mũi đơn này nè, chân móc đầu tiên chúng ta kéo hết lên qua. Đó là chúng ta sẽ được một mũi dời vậy ha các bạn. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu cắt lên, là kết thúc xong cái nón. Mình cắt dài dài chút xíu để xíu nữa mình khâu cái sợi len thừa này vào bên trong nha. Các bạn rút lên, rồi dùng cái kim móc này nè, đâm vào cái chân móc đó luôn. Chúng ta sẽ đưa cái sợi len thừa này giấu vào bên trong xuống dưới. Rồi chúng ta sẽ dùng kim khâu len để khâu cái chỉ thừa này vào bên trong cho nó thật là chắc. Đây. Rồi các bạn để ý nè, cái kiểu nón này nó phần rễ quạt cho nên chúng ta phải giấu thêm một đường ngang như thế này, giấu theo đường ngang mũi đơn này để cái phần chỉ này nó không có bị lộ ra bên ngoài. Chúng ta bắt đầu giấu lên vào trong nha. Đó, các bạn giấu một đường ngang như thế này, khoảng tầm, các bạn giấu phải tầm là 5 đến 8 mũi để cho cái sợi len của mình là chắc, bé xài lâu nó không có bị tuột cái phần chỉ thừa này ra ngoài. Đấy, các bạn giấu cho mình thiệt là sâu vào chút xíu, xa xa chút xíu, rút cho chặt nha, rút cho chặt. Rồi chúng ta bắt đầu cắt phần chỉ thừa đi. Rồi là chúng ta đã được một chiếc nón. Nhưng mà để chiếc nón nó đẹp á, là lúc móc xong cái phần vành này là đợi mình hướng dẫn cho cái phần vành này là căng ra chút xíu nè. Chúng ta sẽ dùng tay miết cái phần vành này ra, miết cái phần vành này ra như thế này nè. Đấy, miết đều cái vòng nón này để cho cái nón của mình nó sẽ có cái độ cong tự nhiên ra, nó sẽ cong xuôi tự nhiên ra. Đó, các bạn miết đều cái vòng nón này xung quanh 2 lần, miết giống như mình vậy nè. Đó, chỉ có miết cái phần vành thôi, không có miết phần thân các bạn nha. Rồi đó là chiếc nón của chúng ta, nó sẽ có cái độ xuôi tự nhiên như thế này, mà nó cũng có cái độ vừa xòe tự nhiên ra, nó xòe tự nhiên ra chứ nó không có uốn hay lượn quá, nó chỉ có thẳng tự nhiên ra như thế này. Khi chúng ta để xuống giày thì nó xòe ra như thế này là các bạn đã thành công nha. Đó, còn khi chúng ta mà cầm lên như thế này thì nó sẽ có cái độ như các bạn nhìn này, nó sẽ có cái độ xòe tự nhiên ra thôi, theo kiểu là vành cúp xuống á, chứ không phải là vành lượn sóng. Đó là cái kiểu nón này nó đang rất là thịnh,
và đang rất là hot. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm cái phần nơ trang trí cho chiếc nón này nha. Chúng ta sẽ chuẩn bị một sợi len nâu cùng cái đường viền như lúc nãy này nè. Đó, chúng ta sẽ bắt đầu thực hiện phần nơ. Rồi các bạn cũng lấy dấu cho mình điểm đầu, hoặc là có thể tạo cho mình một vòng tròn ma thuật cũng được. Đây, các bạn chừa cái sợi len này dài dài chút xíu nha, chút nữa chúng ta còn khâu lại, dùng cái kim khâu len khâu lại cho nó khỏi bị tuột. Đó, rút luôn mối cho mình. Đó, các bạn tạo một nút thắt, mà các bạn tạo như thế nào cũng được, miễn nó ra cái nút thắt như thế này. Mình làm lại nha. Đó, các bạn tạo một vòng tròn ma thuật thì khi rút nó ra thì nó sẽ không có bị đùng lên lại. Thường thì mình hay tạo một vòng tròn ma thuật vậy đó, để khi mình rút sợi len vào, mình rút nó ra nó không bị đùng nữa. Đó, tạo một nút thắt gì luôn ha. Bắt đầu chúng ta lên 13 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để các bạn có thể ướm chừng cái nơ này làm sao cho nó vừa với kích cỡ của cái nón. Đây, cái nón mình đang làm đó là size 44cm. Thì nếu mà các bạn làm các size lớn hơn hoặc nhỏ hơn thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm sao để mà mình thiết kế cái nơ cho nó vừa tròn với cái nón này, nó không có bị to quá mà không bị nhỏ quá. Mình đang làm 13 mũi móc xích rồi nha. Bắt đầu mình sẽ để này vào. Cái này là bề ngang hay còn gọi là bệ rộng của cái nơ đó. Đó, thì mình ướm vào thử là nó sẽ ra như thế này. Thì mình thấy cái nơ của mình là sẽ có cái độ rộng như thế này. Thì các bạn muốn làm nơ lớn thì các bạn sẽ cho cái độ rộng này nó rộng ra xíu. Còn các bạn muốn làm nơ nhỏ xíu, cưng thôi, thì các bạn sẽ cho cái độ rộng này nó hẹp lại để cái nơ của mình nó vừa như thế này thôi. Đó, thì các bạn thấy nè, cái độ rộng nó như thế này. Đó, các bạn thấy là nó hơi lớn đúng không? Rồi, thì khi các bạn móc 13 mũi này thì các bạn phải trừ hao đi 3 mũi, là lúc đó nó cũng cua lại nữa, nó cua lại để mình làm cái mũi đó, nó còn bỏ lại 3 mũi thì nó còn lại chừng này. Đó, thì các bạn canh nè, cái nơ chừng này nó hơi bé thì bắt đầu mình sẽ tăng thêm mũi lên ha. Đang là 13 mũi đây thì mình sẽ tăng lên tầm 14 mũi. Đó, thì mình thấy cái độ dài nó là đã đủ rồi nha. Mình sẽ trừ hao đi 3 mũi, tại vì lúc đó mình sẽ cong lại để mình làm cái nơ nó bằng mũi kép, cho nên là mình bỏ đi 3 mũi rồi. Mình bỏ đi 3 mũi thì cái nơ nó còn chừng này. Đó là mình thấy vừa rồi ha. Bắt đầu rồi, độ dài của cái móc xích này là 14 mũi các bạn nha. Bắt đầu mình sẽ ngoắt lên nè, đưa từ dưới ngoắt lên, chúng ta lấy lên để móc một mũi kép đầu tiên. Một mũi kép đầu tiên chúng ta đâm vào chân thứ tư này, bỏ đi 3 mũi, 1 2 3, đâm vào chân thứ tư này, một mũi kép, lấy lên qua hết. Đó, các bạn để ý nè, 3 mũi móc xích này nó sẽ tương đương với một mũi kép, cho nên là lúc nãy mình nói là trừ hao đi 3 mũi móc xích là như vậy đó. Rồi chúng ta cũng thực hiện lấy lên, đâm vào trong móc này, đâm vào trong móc này nè, 1/2 mét thôi các bạn nha. Đây, 1/2 mét này, và thực hiện một mũi kép nữa. Đó là các bạn sẽ đi đều mỗi chân một mũi kép cho mình. Đó, chúng ta đâm 1/2 thôi các bạn nha. Nè, các bạn để ý thấy cái sợi len này nó sẽ có hình chữ V này, mỗi chân móc nó có hình chữ V này, để chúng ta sẽ đâm vào 1/2 mét bên trên này thôi. Rồi chúng ta sẽ thực hiện đều mỗi chân một mũi kép như vậy.
cho đến hết, đến cuối cùng của cái sợi xích này luôn. Mỗi chân một mũi kép. Đây, mình đã gần xong. Đó, đến điểm cuối cùng. Rồi, các bạn dừng lại. Nếu mà các bạn làm lố quá thì các bạn có thể dừng tới đoạn này. Lát mình có thể điều chỉnh cái khúc này sau. Còn các bạn như thế này mình là lúc đầu mình đã canh ngay từ đầu rồi đó. Là chiếc nơ mình độ rộng nó như cỡ này là đã vừa rồi. Rồi, bây giờ bắt đầu mình sẽ lên các cái hàng tương tự. Công thức lên các hàng tương tự nó sẽ như sau. Đầu tiên chúng ta xoay, đang mặt phải như thế này, chúng ta sẽ xoay lại như thế này. Đấy, xoay lại để chúng ta sẽ làm nó quay ngược lại như thế này. Tiếp tục chúng ta sẽ lên 3 mũi móc xích. Rồi mình sẽ đi đều mỗi chân một mũi kép, mỗi chân một mũi kép. Đó, chúng ta cũng đâm vào chân đầu tiên một mũi kép, chân thứ hai một mũi kép. Đó, các bạn lặp lại tương tự các bước như thế này, mỗi chân một mũi kép cho đến hết hàng. Cho đến hết hàng, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách lên hàng nữa. Đó, vào cái điểm cuối cùng này là các bạn cũng đi một chân vào cái điểm này luôn. Các bạn đừng có bỏ nha, đừng có thiếu một chân nào hết, để cho cái nơ của mình nó vuông như thế này, chứ nó không được sót một chân nào, nó sẽ bị khuyết cái nơ của mình đi. Rồi khi mà mình đi hàng thứ hai như thế này là chúng ta sẽ thực hiện xoay cái miếng nơ lại để chúng ta tiếp tục lên hàng tiếp theo. Thì công thức hàng tiếp theo nó cũng tương tự như công thức hàng phía dưới này, mỗi chân một mũi và lên 3 mũi móc xích. Đó, thì các bạn thực hiện cho mình là đi cho mình 7 hàng như thế này. Đến hàng thứ 7 mình sẽ hướng dẫn cho các bạn công thức tăng size cho các cái nơ lớn. Rồi các bạn tiếp tục nha. Rồi các bạn đến hàng thứ 7 rồi thì chúng ta dừng lại nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 thì chúng ta dừng lại. Với cái kích thước của chiếc nón này thì chúng ta chỉ cần làm 7 hàng như thế này. Các bạn ướm thử nè. Các bạn ướm thử vào trong chiếc nón này nè, nó sẽ vừa cái nơ nha. Đó, đó. Còn nếu các bạn mà làm size lớn tầm 1 tuổi trở lên á thì các bạn phải tăng cái nơ này lên thêm một hàng nữa để cho cái nơ này nó sẽ có cái độ dài ra chút xíu, nó sẽ tương ứng với cái nón càng lớn thì các bạn có thể tăng hàng thêm chút xíu. Còn cái nón mà cỡ này thì mình có thể đi 7 hàng như thế này là được. Rồi khi các bạn đã xong kết thúc hết 7 hàng rồi thì đừng có vội cắt len, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn đi thêm một mũi đơn nữa. Đó, một mũi đơn và siết chặt như thế này để chúng ta sẽ kết thúc một mối nối để nó không có bị tuột len. Rồi, mình sẽ cắt một đoạn tầm chiều dài khoảng tầm 7 đến 8 cm để chúng ta có thể dùng kim khâu len mà khâu cái đoạn len thừa này vào bên trong của chiếc nơ. Để chút xíu nữa chúng ta sẽ có một chiếc nơ xinh xắn. Rồi các bạn dùng kim khâu len khâu hai cái đầu len này giấu vào bên trong của chiếc nơ. Đây, với cái sợi len cỡ như thế này thì các bạn có thể dùng kim khâu len 6 cm hoặc 7 cm để cái phần này nè, phần lỗ này nè nó sẽ được rộng để chúng ta luồn cái sợi len cho nó dễ. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi kim khâu len này vào theo một hàng ngang vậy nên cho các bạn nha. Công thức giấu len lúc nào nó cũng đi thêm một hàng ngang và giấu vào trong chính giữa hai sợi len. Đó, các bạn giấu sâu vào, thật kỹ vào, luồn vào chính giữa hai sợi len này. Mình giấu vào càng nhiều mũi càng tốt. Rồi rút lại. Đó,
Rồi tiếp tục tương tự cái đầu này chúng ta cũng giấu vào. Đó, các bạn muốn đúc kim, đúc len vào kim cho nó dễ thì các bạn đây nè, các bạn bẻ sợi len vào như mình này nè. Đó, đúc vào nó sẽ rất là dễ. Rồi chúng ta cũng thực hiện tương tự, giấu len vào trong nha, vào chính giữa hai sợi len. Đi thật sâu vào chút xíu chứ đừng có cắt ngắn quá, nó sẽ bị tuột. Rồi mình giấu khoảng tầm 8 mối là được. Rút mạnh vào. Rồi chúng ta sẽ thực hiện cắt len thừa nè, các bạn cắt sát vào luôn nha, cắt sát vào luôn. Rồi mình đã được một chiếc nơ xinh xắn. Rồi các bạn có thể lấy cái sợi len nâu này, chúng ta sẽ thực hiện cột chiếc nơ này để tạo thành một chiếc nơ rất là xinh. Các bạn để ý nè, mặt trái cũng như mặt phải cũng như mặt trái như thế này là thành công nha. Rồi bây giờ bắt đầu chúng ta sẽ thực hiện làm chiếc nơ nè. Các bạn để ý, đầu tiên chúng ta gấp đôi chiếc nơ lại, gấp đôi lại được ha. Rồi chúng ta sẽ bẻ làm tư. Các bạn để ý nè, gấp đôi lại rồi chúng ta sẽ bẻ xuống như thế này một bước. Rồi lật chiếc nơ lên, chúng ta sẽ bẻ cái phần kia lại như thế này. Đó là chúng ta thực hiện bẻ thành 4 mí. Rồi mình cầm chiếc nơ lên và quay ngược nó lại. Đó, quay ngược nó lại như thế này. Rồi chúng ta sẽ dùng cái sợi len nâu này, chúng ta sẽ cột nó ở hàng thứ tư. Chiếc nơ này nó có 7 hàng thì chúng ta sẽ cột ở hàng thứ tư để nó chia đôi chiếc nơ này ra. Rồi các bạn dùng sợi len nâu này quấn thật chặt vào. Đó, siết chặt vào. Rồi các bạn sẽ đi thêm cho mình khoảng tầm 4 đến 5 lần nữa, tùy các bạn muốn tạo cái phần sống của chiếc nơ này nó dày thì chiếc nơ này nó được chắc chắn hơn. Rồi mình quấn chiếc nơ này là thành 7 vòng luôn đó các bạn, 7 vòng luôn đó. Rồi chúng ta cắt len nha. Rồi mình cắt len cũng dài khoảng tầm 7 cm thôi đó các bạn, để chúng ta sẽ cột cái phần nơ này vào mặt trái, cột hai cái sợi len này. Nhìn nè các bạn, nhìn nè, siết cho thật chặt vào. Rồi chúng ta siết rút vào như này luôn. Rồi đấy, đó, chúng ta siết chặt như thế này luôn. Chúng ta sẽ được một chiếc nơ xinh xắn. Nếu các bạn kỹ thì các bạn có thể giấu cái sợi len, dùng kim khâu len luồn cái sợi len này vào bên trong này, luồn hai sợi vào bên trong này cũng được. Hoặc chúng ta có thể cắt ngắn, cắt vừa thôi, đừng có ngắn quá, chừa lại khoảng 1 cm. Chúng ta sẽ cắt ngắn hai đầu như thế này. Rồi chúng ta đã được một chiếc nơ xinh xắn, nó tạo thành hình cung như thế này. Rồi chúng ta sẽ để hai cái sợi len thừa này trên mình ở đâu mình sẽ chích keo. Nếu các bạn không có keo nến á, thì các bạn có thể dùng kim, các bạn có thể may chiếc nơ này vào bên trong, vào bên mặt này của cái nón cũng được. Rồi còn nếu mà các bạn có keo nến á, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn bắt đầu may như thế này. Đầu tiên chúng ta sẽ chích keo cho hai cái sợi len thừa này nó dính vào, rồi chúng ta sẽ đi keo nến từ hàng này cho đến hàng này và một đường dọc như thế này nữa. Rồi bắt đầu mình sẽ ịn cái nơ này vào, bắt đầu từ cái điểm tiếp giáp của màu nâu này mình sẽ ịn từ đây lên đây. Đó. Còn nếu mà các bạn không quen tay á, thì các bạn sẽ để chiếc nơ này xuống trước, và các bạn sẽ cho keo nến từ từ vào một hàng như thế này, một hàng nơ. Đó, keo như thế này các bạn sẽ in chặt xuống, vuốt đều xuống,
Rồi chúng ta sẽ dỡ cái mí này lên, chúng ta sẽ cho keo nến vào phần này. Rồi chúng ta sẽ in xuống, từ từ vuốt nó xuống. Rồi chúng ta sẽ kiểm tra lại một lần nữa, chỗ nào nó còn hở thì chúng ta sẽ chích thêm keo vào. Còn nếu các bạn mà may bằng tay á thì các bạn sẽ may cái phần này trước, các bạn sẽ cho kim may cái phần nơ này, định vị phần chính giữa này trước xuống trước, rồi các bạn sẽ may hai bên, các bạn sẽ may hai bên này sau. Đó. Rồi chúng ta sẽ được một chiếc nơ xinh xắn như thế này, đính vào chiếc nón rất là cưng. Đó. Các bạn muốn nơ nó to hơn thì bạn có thể điều chỉnh cái kích thước lúc này như mình chỉ á nha, để bề rộng bề dài điều chỉnh ra chút xíu. Còn chiếc nơ nhỏ lại thì chúng ta bớt lại chút xíu. Còn cỡ nơ cho cái chiếc nón này là nó vừa đủ đẹp nè. Rồi, nếu các bạn thấy video này hay thì các bạn có thể cho mình xin một like. Còn các bạn nào thắc mắc về công thức chia size hoặc là công thức để tăng size nơ thì các bạn có thể để thêm bình luận bên dưới, mình sẽ trả lời cho các bạn. Rồi, nếu mà các bạn mới ghé thăm kênh của mình thì các bạn có thể cho mình xin một like ở phần cái chuông đăng ký đó các bạn. Còn nếu mà các bạn đã đăng ký rồi á, thì các bạn có thể cho mình một bình luận hoặc là một like video này để mình có thêm động lực ra thêm nhiều video mới nữa các bạn nha. Rồi mình chúc các bạn thành công. Bye bye các bạn, cảm ơn các bạn rất nhiều.